Trời ơi, màu sắc nó hấp dẫn chưa, đang bốc khói ở đây nữa. Hôm nay Bình Quyên sẽ chia sẻ đến cô bác, anh chị em và các bạn món thịt nướng lụi, thịt nướng theo kiểu miền Tây để ăn cùng với lại bánh hỏi nè. Và bây giờ sẽ cùng vào bếp làm món ăn này nha. Làm món ăn này mình sẽ cần có thịt vừa có nạc vừa có mỡ. Thịt ba rọi khoảng 800g. Có thể làm thêm nạc vai hoặc là nạc đùi, tổng cộng khoảng 1,1 kg. Và tùy theo mình thích cắt làm sao cũng được. Cắt cái này mỏng mỏng thôi, khoảng 2mm. Khi mình cho vào trong tủ đá này nó hơi cứng cứng này nè, cắt rất là dễ. Mình cắt cái bản này khoảng 5cm. Và tùy thích, ba rọi này có thể cắt dày khoảng 4mm. Bởi vì nếu mình cắt mỏng quá chúng mình xiên khó, và dày quá thì nó khó chín. Mình chừa ở đây khoảng 200g thịt có mỡ này. Mình sẽ gói vào trong cái thịt nạc để cho nó không có bị khô. Da bỏ đi. Cái này mình sẽ cắt sợi ra, cắt khoảng 5 ly. Đây là cái muỗng canh còn gọi là tablespoon 15ml. Đây là cái teaspoon là muỗng cà phê 5ml. Cái này là 1/2 teaspoon, tức là nửa muỗng cà phê 2,5ml. Bình Quyên sẽ vừa cân vừa đong để cho các chị em có thể làm nhiều hoặc là ít thì mình tăng giảm cái lượng gia vị. Để cho thịt có màu đẹp mình lấy đường cắt vàng hoặc là đường nâu. Muỗng canh 17g đường. Khi mà làm bán người ta sẽ cho rất nhiều bột ngọt, còn ở nhà mình ăn thì cho ít, cho 1/2 muỗng cà phê. 1 muỗng canh nước tương Maggi. Ngoài ra mình có bột xá xíu để cho nó có màu đẹp. Nếu như mà mình không thích bột xá xíu thì có thể thay bằng muối, bột ngọt và một chút đường. Hai cái này tức là 2 teaspoon, khoảng 12g. 1 tablespoon dầu hào 25g. Nếu như mình có dầu màu điều thì cho, không có thì sẽ cho 1 tablespoon dầu ăn thường. 1 tablespoon rượu mai quế lộ. Nếu không có rượu mai quế lộ thì thay bằng rượu thường, và cho một chút ngũ vị hương 15ml. Chút xíu tiêu. 1 teaspoon mật ong để cho màu đẹp và bóng thịt mềm. 1/4 teaspoon ngũ vị hương. Cái màu hôm trước mình thắng ra nè, hay còn gọi là nước hàn, 1 muỗng cà phê. Cái màu này ở nhà mình tự làm nè, và cái này Bình Quyên cũng đã có chia sẻ cái video cách làm nước màu rồi, anh chị em và các bạn coi lại để mình làm nha. Trộn đều để cho thịt không bị ra nước khi nướng. Thì bí quyết đó là mình sẽ ướp thịt hơi lâu, nhưng mà hôm nay Bình khuyên làm nhanh, thành thử ra là ướp cái này hơi đậm chút xíu. Nếu mình ướp lâu thì bớt gia vị lại. Mình trộn bằng tay cho thịt nó không có bị nát nè, cho nó đều từng miếng, bởi vì ở đây nó mỏng mỏng. Nếu như mình nướng thịt nạc thì nhớ cho chút dầu nữa để cho nó không bị khô. Nếu như có thời gian thì mình ướp cỡ khoảng 1 tiếng hoặc là 2 tiếng. Ướp lâu hơn thì đậy lại cho tủ lạnh, tức là ngăn lạnh. Hôm nay mình khuyên sẽ ướp chỉ khoảng 30 phút thôi. Để cho nhanh thì trong lúc ướp thịt mình sẽ phi hành và 2 tép tỏi và ớt. Xay tỏi này ra, nếu không có máy xay thì bằm cũng được. Mình chừa qua một bên 1 muỗng cà phê để chút làm nước mắm nước tương. Còn cái này mình để một góc. Tiếp theo là xay ớt. Rồi cũng để qua một bên luôn. Cuối cùng thì xay củ hành.
Sau đó thì mình đi phi. Mình không nên ướp hành sống, bởi vì ướp hành sống với lại tỏi sống vài chút mình nướng nó dễ bị cháy. Nếu như mà mình không thích ướp hành phi tỏi phi thì cái này mình sẽ vắt rồi lấy nước. Nếu mình để sát là nó sẽ dễ bị cháy khi nướng. Sau khi hành tỏi vàng thơm, mình lấy một muỗng canh vuông, chỉ cái xác thôi, cho vô thịt. Và nhớ cái này mình để cho nó hơi nguội nguội xíu rồi cho vô nha. Rồi ướp. Tranh thủ thời gian mình làm như vậy đó. 200ml nước. Mình nấu cho sôi cùng với lại một muỗng canh đường. Chờ nước sôi, mình cho cái thịt mỡ vô luộc. Lưu ý là anh chị em và các bạn nên mua thịt mỡ mình làm. Cái mỡ mà mỡ trên lưng á. Rồi mình luộc qua trong nước đường. Rồi sau khi sôi lại, mình đổ qua. Mình cho 1/2 muỗng cà phê đường, 1/2 muỗng cà phê nước tương. Nếu như mà mình thích cái mỡ trong cũng có thể ướp xong rồi người ta sẽ mang phơi nắng thì nó sẽ trong và giòn. Bước tiếp theo, nấu nước mắm 100ml nước, 6 muỗng cà phê đường cát trắng. Mỗi muỗng được 5g, tức là 30g đường. 3,5 tablespoon nước mắm. Mình lựa cái nước mắm nào ngon ngon. 3,5. Và chỉ cần sôi lên là được. Lắc cho tan đường. Mình sẽ chờ cho thật nguội. Nhớ để thật nguội nha. Nếu không có đồ bào thì mình sẽ lấy dao cắt mỏng rồi sau đó cắt sợi cho dày dày một chút. Dày như vậy nè, để chút xíu nữa mình trộn vô mình nướng chung với lại thịt. Rồi cái cà rốt cũng vậy luôn. Còn lại cái này bào nhỏ nhỏ để làm đồ chua. Nhuyễn nhuyễn như vậy nha. Để cho đồ chua không có bị hăng, cũng như là cải không có đắng, thì sau khi bào xong mình rửa qua nước lạnh cho thật sạch luôn để cho giòn. Cũng có thể làm củ sắn, su hào hoặc là củ cải trắng. 200g cà rốt, củ cải trắng. Mình cho 2 tablespoon giấm loại 5%, 1 tablespoon đường, 50ml nước lạnh hoặc là nước đá lạnh. Sau đó trộn lại. Ớt 1 muỗng canh đó. Và cho giấm 1 tablespoon 15ml. Trộn đều, mình sẽ cho vào trong nước mắm. Nếu như mà thích thì có thể cho thêm tỏi. 120g củ hành tây. Mình nấu nước để trộn củ hành cũng như là củ cải trắng và cà rốt. Khi nước sôi mình sẽ cho vô mình trộn nhanh qua thôi. Trộn tức là mình cho vào rồi mình vớt ra liền để không nó chín là mất giòn. Đảo qua rồi đổ ra rửa nước lạnh. Mình trộn cho củ hành nó không hăng. Để hành xanh mình sẽ cho một nhúm muối nhỏ. Khoảng nửa chén hành đã cắt nhỏ ra luôn. 1 tablespoon dầu ăn. Sau đó cho vào lò vi sóng microwave. Mình bấm 30 giây. Mình được mỡ hành. Cái mỡ hành này mình làm như vậy là mình để tới chiều tới mai nó cũng vẫn còn xanh. Mình nấu một nồi nước sôi 2,5 lít luôn. Cho vào đây một muỗng canh, dầu ăn hoặc là dầu hành tỏi phi. Khi nước sôi anh chị em và các bạn sẽ tắt lửa. Mình tắt lửa rồi mới cho bánh hỏi. Cho ngập trong nước luôn. Sau đó mình ngâm ở đây khoảng 2 phút. Và xả nước lạnh vô. Anh chị em và các bạn sẽ thấy nó mềm mềm đó. Lúc này nó nguội rồi. Cuốn lại luôn như vậy. Cái tay mình làm cho nhanh. Sau đó mình lấy cái ni lông folie chịu nhiệt cho được vô trong lò vi sóng đó, hoặc là lấy cái dĩa úp lên cũng được. Đậy kín lại, bấm 3 đến 4 phút.
Rồi nóng hổi luôn. Anh chị em và các bạn cho mỡ hành lên. Cái bánh hỏi này nó ngon lắm đó, nhìn thấy nó rung rinh là biết nó dai mềm ngon. Nếu như không có lò vi sóng thì làm giống như vậy luôn, xong rồi sau đó mình cho vào cái nồi hấp mình hấp, nhưng mà nó cực hơn. Nếu mà chưa ăn thì lấy cái ni lông folie mình đậy lại. 200g củ cải trắng và cà rốt cùng với lại 100g củ hành cắt nhỏ. Mình cho vào đây 1/2 muỗng bột nêm gà. Nhớ là lúc đầu mình phải để cho nó ráo nước, trộn lại và tách từng cái này ra. Tiếp theo là mình sẽ pha chén nước quét bên trên. Nếu như mình ướp lâu trong tủ lạnh thì trước khi mình đi nướng nhớ lấy thịt ra khỏi tủ lạnh, mình để ra ngoài một chút xíu ở nhiệt độ thường cho nó không có bị lạnh nữa, thì lúc sau mình nướng thịt nó mới không có bị chảy nước, đồng thời là nó chín đều. 1/2 tablespoon mật ong khoảng 10g, 1/2 tablespoon dầu hào, 1/2 muỗng cà phê nước màu, 1 tablespoon dầu ăn, 1 nhúm nhỏ bột ngọt, chút xíu thôi, tiêu. Cái này là cái nước quét nè, chút xíu mình quét lên trên. Khoảng 1 teaspoon tương ớt, nếu mình muốn nó có màu đỏ, còn không thì thôi. Cái tương ớt là tùy thích, thành thử mình khuyên cho sao. Thịt nãy giờ mình ướp cũng được hơn nửa tiếng rồi, mình sẽ xiên vô cái que. Miếng thịt nạc thì mình sẽ cho mỡ, còn miếng mỡ thì mình cho nạc. Củ hành, cà rốt, củ cải trắng, cuộn đây. Lúc ban đầu mình nhớ cắt thịt cho nó mỏng mỏng vừa phải để mình cuộn cho dễ. Cũng có thể mình mua cái thịt gọi là thăn ở trên lưng á, nạc lưng á, để cho nó không có rớt ra. Khi mình nướng thì nên xiên 2 cây, bên đây 1 cây nữa. Rồi tiếp tục lần lượt mình sẽ làm giống như vậy nha. Với cái thịt ba rọi thì mình sẽ trồng miếng nạc. Để cuộn lại nhớ để cái da quay ra ngoài. Và nếu mình thấy nó dư cái cải nè, cắt đi để cho chút nó đẹp, đồng thời là nướng nó không bị cháy. Rồi xiên luôn đồng thời đó. Rồi tiếp tục làm cho hết nha. Và khi mình xiên nó vô nè, nhớ chừa ngay chỗ đây chút xíu để chút nó chín, không thôi là nó chật ngay chỗ này là nó không chín. Nước mắm sẽ để cho thật nguội. Rồi ớt tùy theo ăn cay nhiều hay ít thì cho vô. Rồi nếm lại tùy theo khẩu vị của gia đình. Đậu phộng rang vàng giả dập. Vì là món ăn nóng, do đó sau khi chuẩn bị xong mọi thứ hết, rau, xà lách, rau thơm các loại, nước mắm, nước tương, mỡ hành, đồ chua, bánh hỏi, dầu ăn, quét lên trên cái vỉ nướng. Và cái vỉ nóng rồi mình mới đặt lên thì nó mới không có dính. Nếu nướng than thì sẽ quạt cho cái than nó cháy gần tàn rồi đó, thì lúc đó mình nướng thịt nó mới không cháy. Rồi bây giờ thì nướng thôi, cứ trở. Rồi nhớ để lửa trung bình thôi. Và ăn tới đâu thì nướng tới đó. Cái nào mình chưa ăn thì cho vào trong tủ lạnh, nước cho thịt nó đừng có bị hư. Bây giờ gần vàng rồi, mình thấy nó bắt đầu hơi hơi nâu nâu là thịt đã chín. Mình sẽ quét cái gia vị nước ướp lúc nãy mình pha đó, quét lên trên. Lưu ý là khi nào mà thịt chín rồi thì lúc đó mình mới quét nha. Trộn cái này lên. Lúc này mình để lửa nhỏ vừa thôi, trung bình, để không thôi nó dễ bị cháy lắm. Đây là cách ướp thịt cũng như là nướng thịt sao cho không bị cháy.
Thịt mềm ngọt không bị khô. Món thịt nướng này thường có trong các đám tiệc như là đám cưới nè, đám giỗ hoặc là thôi nôi đầy tháng. Sau đó thì lật lại, rồi quét tiếp tục lên, bốc khói lên kìa. Sau khi quét xong hết nè, mình sẽ lật trở lại rồi mình nướng cho đến khi nâu, đúng như ý mình muốn nha. Đó, mình đã xong rồi. Quay một vòng để nhìn thấy là thịt ngon chưa. Mình sẽ ăn cùng với lại bánh hỏi nè, nước mắm, đồ chua, dưa leo, xà lách, rau thơm các loại. Và phía trên nhớ là rắc đậu phộng rang vàng giả dập nữa, cũng như là cho thêm mỡ hầm. Để qua để nhìn thấy, quá chừng hấp dẫn luôn. Lấy ra nha. Wow, ngon quá. Đó, ngon chưa? Màu nâu hấp dẫn chưa? Nè, nhìn cái miếng thịt nè, quá ngon luôn. Đây nữa, chấm vào nước tương. Rắc lên nè, thơm ngon chưa? Ăn cùng với lại nước mắm hoặc là nước tương.